이 매직 슈즈 앱입니다. cái app ấy, cái app Magic Shoe ấy. 디센트럴라이징이에요. 그래서 메타마스크로 연동해야 된다. Liên kết với MetaMask. 그리고 레인보우 트러스 월렛도 가능은 하다. Đấy, thì mấy cái Rainbow với cái ví chốt ấy. 그럼 메타마스크를 누르면 Khi mình ấn vào cái ví Metaverse, MetaMask 그래서 매직 클럽 토큰으로 3.44개를 오늘 받았다. cái ngày hôm nay đã nhận được cái đồng Magic Token này. 운동을 너무 안 해서 적게 들어갔어요. Không chịu vận động nên là được ít. 그러니까 Đau chân. 농담이고. 네. 제가 못 자, 들어요. 그럼 여기서 다시 한번 메타마스크를 누르면 이렇게 나오죠. join the MetaMask. 자, join. Là cái join liên kết với cái 그러면 걷게 되고 그럼 이렇게 로그인이 된다. khi nó đăng vào nhập vào, anh nhập vào rồi đấy, anh nhập vào rồi. 그럼 이제 continue예요. continue Đó là start. cái continue tiếp tục. 그러면 moon working. 채굴 안 된다 지금은. Tức là chưa được, là chưa khai thác đấy. GPS를 잡아야 돼. Phải ấn vào cái GPS. 그러면 워킹 이렇게 해서 얘는 이렇게 올라가잖아요. 그리고 스텝, 원 스텝, 투 스텝 가요. 얘를 종료, end 이렇게 돼요. end. Di chuyển. Quãng đường di chuyển hiện lên đầu trên quãng đường di chuyển. 이런 식으로 나오고. Nó hiện ra quãng đường di chuyển, thời gian di chuyển. 근데 안 걸었어. Mà chưa đi. 이렇게 해서 차로 이동한 거 같죠? 표 나눠도 된다. Đó, thì mình 표현할 sẽ 때 chia sẻ cho mọi người. xe. 그렇죠. 그리고 마켓플레이스뿐만 아니라 이 안에서도 구매할 수 있다. Và cái market, thì market cái chợ này kia mua. 구매할 수 있다. HP 드링크 수리할 수 있는 것들 이런 것들을 구매해서 Mua các vật phẩm này, mua vật phẩm này, mua cái năng lượng này để cho đôi giày cho đôi giày. Để nâng cấp đôi giày lên. 레벨 1 올라가면 레벨 50. 50. 예. 50. 레벨 1 쭉쭉쭉쭉 50까지. 레벨 50까지. Level 1 tới kịch level 50. 근데 걷다 보면 에너지랑 이런 것들이 수리하라고 게이지가 떨어져요. Tức là cái phần trên này, cái khi mình di chuyển nhiều ấy thì sẽ lên level. Khi di chuyển nhiều ấy thì cái năng lượng ấy nó sẽ giảm bớt dần đi, cái năng lượng. 얘네가 이렇게 떨어지면은 채굴량이 속도가 떨어진다. Và khi năng lượng mà nó thấp đi ấy, thì cái tốc độ khai thác di chuyển sẽ ít đi. 그럼 채굴된 걸로 얘네들을 구매해서 채워줘야 돼. Đó. Và khi mình được cái lượng mình đi mình nhận về rồi ấy thì mình sẽ mua lại thêm năng lượng để cho giày để cho nó tăng cái tốc độ lên. 자, 그러면은 마찬가지로 다시 포인트로 일주일 동안 모아져서 토큰으로 바뀐다. Tức là sẽ một tuần nó sẽ gom lại thành đồng coin là đồng MCP, sau sẽ tự động nó chuyển sang cái đồng token là MCT 그래서 월요일 날 지급하는데 오늘이 월요일이고 và sẽ nhận vào là ngày thứ hai, cứ một tuần nó gộp lại, tháng thứ hai lần sau sẽ trả, như ngày hôm nay là thứ hai trả lại đó, nó trả sang cái ví MetaMask này. 그래서 3.44개가 오늘 들어왔다. Trả luôn vậy, ngày hôm nay thứ hai là được 3,444 MTC. 3.44개. Magic Shoe cái đồng token đó. 그래서 3.44개 들어와 있다. 이거를 지금 현재 상장된 MEXC나 추가 상장되는 바이빗이나 바이낸스에 좋은 가격에 거래하고 사고 팔 수 있다. Bây giờ hiện tại nó chỉ lên cái sàn ME, cái sàn mới thôi. Và tiếp theo lên cái sàn Bybit hay sàn Binance thì cái giá nó sẽ tăng lên cái đồng coin token này. 또 한 가지 잠깐 한 가지 잠깐 말씀드리면 내가 걸어서 트렁을 소개했어요. Ví dụ như là bác ấy di chuyển và giới thiệu là Hương. 트렁이 열심히 걸어서 오늘 100개를 채굴을 받았어요.
Nếu mà Thương mà chăm chỉ mà di chuyển hôm nay sẽ nhận được 100 cái đồng này. 그럼 여기에서 올라오는 후원 보너스로 5%가 있다. Tức là sẽ được 5% cái trực tiếp. understand? Cái người giới thiệu ra được 5%. 그리고 두 번째 소개한 사람이 열심히 걸어서 이 친구도 100개를 받았어요. Lúc người thứ hai tiếp tục giới thiệu ra được 100 cái đồng này chẳng hạn. 그럼 이 친구는 나한테 올라오는 게 4%가 4% 올라오는 거야. F2. 자, 이렇게 해서 3%, 2%, 1%를 15대까지 리워드 해준다. Tức là sẽ nhận giảm xuống và đến đời thứ 15. Đời thứ 15 thôi. 가장 기본적인 리워드 플랜이다. Đây là cái marketing đơn giản nhất, cái cơ bản nhất, cái trực tiếp, cái là mỗi cái hợp trực tiếp thôi, là cái cơ bản nhất. 그래서 베트남에서 오토바이 타지 말고 걸어 다녀야 된다. Ở Việt Nam chúng ta đừng đi xe máy nữa, đi bộ, đừng như tôi nó đi bộ. 그래야 돈 벌 수 있다. Đi bộ là sẽ được nhận được tiền. 그래서 이제 GPS 잡히는 게 되게 중요하다. Và cái nó rất là quan trọng. Về cái GPS này mình phải 그래서 신발을 총 30개까지 구매해서 보유할 수 있다. 30개. 30 30개. có 30 cái giày. Có 30 cái ti giày á, có thể mua được. 그러면은 가장 레벨이 높은, 예? Cái mà cái level cao nhất ấy, 가장 레벨이 높은 거를 하나를 선정해 놓으면 밑에 뒤에 있는 것들은 다 동시체불 된다. tức là mình mua, nếu mình mua một cái cao nhất, một cái cao cấp nhất ấy, thì ở phía dưới nó sẽ tự động. rồi những cái NFT를 여러 개를 가지고 있을 때 가장 높은 애를 설정해 두면 그것보다 낮은 등급에 있는 거나 동일한 친구들도 다 동일하게 채굴이 된다. tức là bình thường là mình sẽ lên từng cấp 1 thì từng cấp đó thì là sẽ cái đôi giày sẽ khác nhau. Khi mà mình sở hữu được cái đôi giày cao nhất rồi thì nó sẽ tự động, nó sẽ tức là xác nhận các cấp tiếp theo của mình luôn. Đấy, cái cấp đầu tiên cao nhất đấy. 그래서 이렇게 레벨업을 2개 올라가려고 하면 레벨 1에서 레벨 2로 가려고 하면 2개의 MCT 코인이 소비가 된다. 소비, 사용하게 된다. 쓰여진다. Tức là khi mình lên được cái level 2 ấy, mình phải có hai cái này thì mất 2 cái đồng MTC. 그러면 얘를 컨펌을 누르면 3개가 있으니까 Rồi nó có 3 cái MTC đúng không? 해볼게요. 이렇게 나오죠. 2개 MCT. Có 2 cái MTC rồi. 레벨 석세스. Tay lên level. Dùng 2 MCT để mua level. Để mua level. 오케이? Lên level 2. Lên level 2. Phải có thời gian mới lên level. 시간. 시간. 시간 MPC 있으면 바로. 아니에요. 최소한의 시간 기준이 있어요. 2시간 간격인가 3시간 thời gian nữa 간격인가 chứ không phải mua ngày. 시간 간격은 있어요. 한꺼번에 레벨 50까지 막 한다고 해도 안 가요. Tức một lần nó mua lên cấp không được đâu. 무조건 해야 Phải cần 돼요. thời gian di chuyển nữa. Nó cộng vào cái lên level được. 운동을 무조건 해야 됩니다. Tức là phải di chuyển thì mới được. Chứ không thể ngồi một chỗ một cái mua lên level được. 오토바이도 30km 이하로 달리면 되는 거 아니에요? 그쵸. GPS니까 속도가 30km가 넘어가면 채굴이 안 되고 30km 이하면은 가능합니다. Cái tốc độ cũng vậy nhá. Cái tốc độ di chuyển phải dưới 30 km. Còn trên 30 km là sẽ không được. Nhanh quá không được. Nhiều hơn ngồi xe máy. Tức là ngồi xe máy, ngồi ô tô để phi đi. Nghĩ đến cái đoạn đấy chạy nhanh hơn cả. Ngồi xe máy phi 15 cây thôi. 5 km. Bỏ lên xe máy hai vợ chồng sáng. 그래서 이런 데 보면 이런 어떤 개인의 뭐랄까요? 운동한 기록들과 리워드 보상들을 각각 확인할 수 있다. Mình có thể cái profile vào để xác nhận được các cái thông tin của mình, thì thời gian với quãng đường với mọi cái của mình trong cái profile này. 자, 그렇게 해서 메타버스는 굉장히 크고 좋은 프로젝트는 맞다. Và đương nhiên là về cái metaverse thì nó rất là lớn và nó tốt. 정말 기대하는 바도 컸지만 큰 만큼
굉장히 좀 무거웠다. Và chúng ta đã kỳ vọng rất nhiều vào cái đó, nhưng mà thật sự nó rất là lớn, nó rất là mang một cái tầm rất là lớn. 그래서 이제 우리만의 문제가 아니라 개발사랑 투자사들 간의 이해관계 속에서 끼어 있으니까 그걸 기다리기에는 회원들도 그렇고 회사도 좀 뭐라고 할까요? 오래 기다릴 수는 없었다. Đó, cho nên là cái việc ở đây không phải riêng chúng ta đâu. Tức là để phát triển nền tảng Metaverse đó, nó phụ thuộc vào phía công ty này và phía đơn vị đầu tư này. Đó, nó cần rất nhiều thời gian. 자, 한 가지는 Thêm một cái nữa. 기존에 우리가 했었던 메타버스를 이제 우리가 유어월드라고 했잖아요. Đấy, vừa rồi chúng ta đã phát triển cái Metaverse ở World đó. 유어월드를 World 유어월드 EL 메타버스를 얘는 끝난 게 아니에요. 잠시 스톱 시켜놓은 상황에 왜 진행이 안 되니까. Nó không phải là kết thúc mà là hiện tại đang tạm dừng lại nó, bởi vì nó đang phải có rất nhiều những cái yếu tố, 여기는 돈이 들어가야 달러가 phải cần 많이 rất nhiều 들어가야 tiền, 돼. rất nhiều tiền. 그래서 홀딩 웨이 메타버스 웨이. Phải chờ. 그래서 우리는 플랜을 여기 왔던 매직 슈즈 NFT랑 그죠? 알레오랑 그죠? 이런 걸로 진행하다가 유어월드랑 이 메타버스를 상황이 자리가 잡히거나 좋아지면 다시 끌고 들어와서 합칠 수 있다. Đó. Tức là trong quá trình bây giờ hiện tại ấy, mà để mà tiếp tục triển khai về nền tảng Metaverse ấy, thì là phải cần, chúng ta phải chờ thời gian rất là nhiều. Để chưa biết đến khi nào mà nó sẽ có thể là hợp nhất được để triển khai được. Trong cái thời gian đó thì công ty đang hợp nhất về cái NFT, về cái Magic Shoe này, để Aleo này để triển khai. Và trong thời gian triển khai đó thì mình vẫn triển khai đến khi nào mà phía công ty với nền tảng Metaverse này mà có thể bắt đầu được thì chúng ta lại tiếp tục triển khai về Metaverse. 이게 이제 메타버스라고 한다고 하면 이러한 NFT 컨텐츠를 넣으려고 했던 게 당초 계획이었는데 Và khi mà để mà vận hành được một cái nền tảng Metaverse như này ấy, thì kế hoạch là có rất nhiều hệ sinh thái này để đưa vào trong nền tảng này. 그래서 이 메타버스를 일단 미뤄두고 얘를 먼저 활성화시키겠다. Đó, cho nên là cái nền tảng về cái phát triển về cái Metaverse ấy, thì mình đang tạm dừng lại và triển khai sang phát triển về cái này. 자, Magic 그래서 Shoe. 이 메타버스를 하던 유어월드 애들이 개발 자금이 없어서 이제 더 어려지면은 이거를 인수할 수 있는 가장 낮은 가격에 인수할 수도 있는 조건은 된다. 잠깐. 그러니까 이 회사를 통해서 현재 매직클럽을 통해서 활성화 시켜놓고 네. 메타버스 회사의 개발이 계속 지연이 되고 어려워지면 이거를 예를 들어서 100%가 아니라 20에서 30%로 축소해서 메타버스 월드가 이게 100이라고 하면 50만 개발해 하고 런칭할 수 있다. Tức là hiện tại mà trong cái nền tảng Metaverse này bây giờ đang phía nhà đầu tư ấy, các cái quỹ đầu tư ấy, với nền tảng Metaverse này mà đang triển khai mà họ vẫn chưa đi vào thống nhất được cái số tiền để triển khai ấy, thì phía công ty giờ đang tập trung vào phát triển về cái Magic Shoe này. Và trong khi mà cái nền tảng cái hệ sinh thái này mà lớn lên ấy, thì sau này vì cái lớn lên rồi thì mình có thể là mình sẽ giống kiểu mình sẽ hợp nhất lại với cái nền tảng này, có thể mình kết hợp được, tức là cái vốn của mình có, mình sẽ có thể hợp nhất với cái Metaverse này để phát triển cùng nhau được. 그래서 이만한 거를 큰 거를 축소해서 이것만 가지고 들어오면은 충분히 가능성은 있다. 추후에. Đó, nhưng khi mà cái quy mô của cái nền tảng mới này mà nó lớn lên rồi ấy, thì sau này mình sẽ đưa vào cái Metaverse này được. 그만큼 크기 때문에 개발자 애들도 그거를 애지중지했기 때문에 약간 정말 열심히 만든 거기 때문에 놓기를 싫어한다, 개발자 애들이. 근데 가지고 오려면 그 개발자들을 잘라야 돼요. 인원을 축소시켜야 돼. 집에 가라고 보내야 된단 말이야. 무슨 말인지 이해했죠? 네. 그런 과정들이 있기 때문에 만만치는 않은데 시간 속에서 자연스럽게 풀려나갈 수 있다라고 본다. Đó, cho nên là cái nền tảng Metaverse này mà để mà triển khai được nó cần rất nhiều thời gian. Mình có thể triển khai được về sau này. 여기까지 하고 궁금한 거 있으면 이야기 좀 더 드리는 걸로 할게요. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ tới đây thôi. Đấy, anh chị có câu hỏi gì mà tò mò thì mình sẽ hỏi để tôi giải đáp.
오늘은 인사 나누시는 걸로 하고 제가 조금만 더 추가적인 얘기를 좀 할게요. Bác Sicoli, bác sẽ bổ sung thêm một số cái ý kiến nữa. 오늘은 첫날이니까 우리 권석준 대표님은 알다시피 우리 그랑프리 월드의 대표이자 GPX 코인 발행사의 대표이세요. Ngày hôm nay buổi đầu tiên gặp mặt chúng ta gặp được bác Quân, tức là đại diện về phía cái nền tảng về cái Grand Prix World thử và cái bên đơn vị phát hành về cái đồng coin. 그래서 오늘은 이제 지금 처음 왔으니까 우선은 아까 자세한 거 내용들이 많았는데 자세한 거보다는 좀 전체적인 그림 제가 한 번만 더 요약을 해드릴게요. Vừa rồi chúng ta đã nghe buổi đầu tiên mà nghe cả một cái nội dung rất là nhiều như vậy thì tôi sẽ tổng hợp lại một chút như này. 루카 있어야 되는데 루카 어디 가나? Anh Luca đi đâu? Đang cần rất phần của anh. 아, 오케이. 자 이제 전체적인 그림 다시 한번 이제 이해를 해야 되니까 전체적인 그림 한번 얘기해 드릴게요. 그 한국에 이노텍이라는 회사가 있습니다. 이노텍. Ilotech. 이노텍. Cái công ty Ilotech. 지금 현재 이제 한국에서도 굉장히 분위기가 좋고 우리 A팀은 이제 해외 글로벌 첫 팀이에요. Và ở bây giờ hiện tại là nó đang rất là có một cái hiệu ứng và A-Team là cái đội nhóm đầu tiên toàn cầu. 엄마 회사, 모 회사라고 생각하시면 됩니다. 지주 회사. Mình hình dung là cái Elotech này là công ty mẹ. 그래서 이제 저희 그랑프리 월드랑 이번에 힘을 합치게 됐죠. Và bây giờ là cái 힘을 합쳤죠. Grand Prix World thử chúng ta đã hợp nhất rồi. Thấy là công ty mẹ rồi. 힘을 합치게 된 그 이유나 배경은 방금 설명을 하셨습니다. 이게 이제 개발사도 새로 구해야 되고 여러 가지 문제들 때문에 이제 힘을 합쳤습니다. Cái lý do mà chúng ta hợp nhất với cái Elotech này thì vừa rồi bác Quân đã giải thích lý do tại sao rồi. 올 한 해 2023년 아주 커질 점점 기업이 될 거예요. 점점 커질 회사예요. 이노텍. 내일 가보실. Elotech này thì trong năm nay nó sẽ phát triển càng ngày càng lớn lên thôi. 그래서 이제 이노텍이 하는 사업들이 여러 가지가 있는데 그 첫 번째가 뭐냐면 지금 얘기한 NFT 마켓플레이스예요. 마켓플레이스. Và cái Elotech này nó phát triển những cái mảng gì? Công ty phát triển những cái mảng gì? 여기 회사 이름이 이제 싱가포르 법인의 아담 갤러리고요. Đầu tiên nó là phát triển về cái mảng là chợ NFT. 그래서 Cái pháp nhân là ở Singapore, tên nó là cái Adam Grady. 이노텍에서 하고 있는 여러 가지 사업들이 있는데 첫 번째가 이제 NFT 마켓플레이스, 제2의 오픈시죠. 제2의 오픈시. 제2의 오픈시. OpenSea. 오픈시. 넘버 1 NFT 마켓플레이스. Bởi vì là bây giờ là cái sàn OpenSea là sàn số 1 thế giới rồi. Về cái sàn chợ NFT ấy, là sàn OpenSea. 그리고 두 번째 하고 있는 게 이제 알레오 마이닝 사업인데 이것도 이번 주부터 이제 본격적으로 이제 준비를 하고 있습니다. Và cái mảng thứ hai mà công ty đang phát triển đó là khai thác về Aleo. 그리고 앞으로 이제 플랫폼 세 번째, 뭐 플랫폼 네 번째 여러 가지 이제 추가적인 이제 회사 기업으로서의 이제 여러 가지들을 준비하고 있어요. Và tiếp theo nữa là có phát triển về cái nền tảng thứ ba, thứ tư đang dần dần càng mở rộng ra. 알레오 마이닝도 이제 앞으로 이제 들어보시면 앞으로의 수익성이나 앞으로 회사가 이제 이 채굴을 통해서 2023년 가져갈 수 있는 많은 재원이 된다는 걸 알게 되실 거예요. 알레오 코인 굉장히 채굴 쪽에 있어서는 유망한 코인이거든요. Bởi vì là cái khai thác về Aleo ấy thì nó đang mang một công nghệ rất lớn và chắc chắn là sau này trong cái tương lai thì nó sẽ mang đến cho mình rất là nhiều lợi nhuận. 근데 일단 2023년에 회사가 집중하는 것은 이 두 분야입니다. Và trong cái năm 2023 thì là công ty đang tập trung về phát triển về hai mảng chính, đó là về cái chọn NFT, cái thứ hai là về khai thác Aleo. 오케이. 이제 이게 어떻게 보면 제일 첫 번째 모회사이기 때문에 이제 이노텍을 먼저 알아야 되고요. 이제 그 다음이 이제 NFT 마켓플레이스를 제2의 오픈시로 만들 건데 그 첫 번째가 이제 우리 매직 슈즈 M2E 프로젝트예요. Tức là cái nền tảng mới ta hình dung cần nhớ, tức là cái công ty mới, công ty mẹ đó là Elotech.
Idotech này thì nó đang phát triển các cái hệ sinh thái, các cái mảng nó kinh doanh, đó là về cái chợ NFT này, về mining, về ALEO này, và tiếp theo là sẽ thêm nhiều cái mảng mới. Và trong cái NFT này thì là sẽ có cái phát triển, chúng ta vừa xem là cái Magic Shoe ở đây MAE. 오늘 우리 오자마자 우리가 이제 이 매직 슈즈에 대해서만 막 디테일하게 봤잖아요. 근데 이게 너무 좁은 부분이라는 거예요. 작은 부분이라는 거예요. 첫 번째 프로젝트입니다. Bởi sao? Bởi vì hôm nay chúng ta vừa vào, chúng ta nghe luôn về cái Magic Shoe này, chúng ta biết nó là một xíu này thôi của cái công ty thôi, mình không hiểu được cái từ ngọn ngành như nào. 근데 이제 NFT 마켓플레이스를 만드는 게 이제 아담 갤러리의 목표니까 지금 여기에 이제 얘기가 되고 있는 게 뭐 예를 들면 건강 쪽, 헬스, 약간 이제 건강식품 같은 거죠. 헬스도 있고, 그다음에 뭐 여행, 아까 나온 여행 쪽도 있고, 그다음에 아까 뭐 병원 쪽도 있고, 그다음에 뭐 이제 나올 거예요. 골프 이런 쪽도 있고, 이 안에서 이제 여러 가지 NFT화 시킬 수 있는 형태들이 여기에 들어오게 될 거예요. Đó, tức là trong cái NFT này, cái market NFT này ấy, thì ngoài cái Magic Shoe ra này thì nó còn phát triển thêm cả về cái sức khỏe này, về du lịch này, về bệnh viện này, về gold này. 예를 들어 회사가 이제 여러 가지 확장을 시킬 수가 있는데 이 플랫폼 안에서 NFT화 시킬 수 있는 형태들이 있잖아요. 그런 형태들은 이쪽으로 들어올 거고, 뭐 예를 들어 알레오 마이닝이다, 뭐 아니면 NFT와는 전혀 상관없다. 그러면 이제 회사가 이제 별도의 이제 sa업으로 가져갈 거고. Đó, khi mà công ty mà phát triển thêm các cái nền tảng mới này ấy, thì các nền tảng mới này có thể đưa vào trong những cái dịch vụ này mình sử dụng ở trong dịch vụ này. 근데 이제 저희가 첫 번째 지금 집중해야 될 첫 번째 프로젝트가 이제 매직 슈즈니까 매직 슈즈만 하더라도 개발은 내일 오전 11시에 내일 오전 11시에 강남 압구정에 있습니다. 내일 오전 11시에 개발사 방문을 할 거예요. Và chỉ cần một cái mảng nhỏ của cái Magic Shoe thôi, ngày mai chúng ta sẽ đi thăm về cái đơn vị phát triển về cái nền tảng này ở Cang Nam. 그 다음에 뭐 홍보나 광고, 홍보 뭐 이런 쪽들은 아까 그 사이공 랩스 들었죠? 이제 커뮤니티 관리 엄청 잘하고 있어요. Và một cái đơn vị mà truyền thông mà phát triển cộng đồng ấy thì là chúng ta vừa xem là cái Sài Gòn Lab ở Hồ Chí Minh ấy, cái đơn vị truyền thông này đang vận hành rất tốt. 그리고 뭐 여기에 뭐 거래소 상장도 거래소 상장도 있고 8월 달에 바이비트 예정. 올해 안에 바이낸스 상장을 시키겠다고 이제 회장님이 선언을 하셨어요. Và trong cái tháng 8 này có thể là sẽ lên là Bybit này, và trong cuối năm nay sẽ lên là Binance này, cái đơn vị mà để Bitcoin lên sàn. 이제 내일 어차피 저희가 회장님은 뭐라고 표현하죠? Chủ tịch. Ngày mai chúng ta gặp chủ tịch. 대표님 아니야, 회장님. 아, 가장 회장님. 제일 높은. 여기 이노텍 회장님을 또 내일 만날 건데 이제 Ngày mai chúng ta gặp chủ tịch của công ty. 그러면 이제 아까 사이공랩스도 그 이렇게 단체 사진이 있어요. 전부 다 모인 단체 사진도 보여드리면서 여러 가지 얘기를 할 건데, 아무튼 이제 이게 첫 번째 프로젝트인데 저희는 이제 마케팅 쪽이죠. 우리는 이제 마케팅 쪽인데 이 마케팅도 크게 이제 두 개로 보면 아까 봤던 신발을 구매함으로써 하루 데일리 하루 0.3%에서 하루 맥스 1%까지 채굴 수익으로 가져갈 수가 있습니다. Đó thì là vừa chúng ta nghe là chia sẻ về cái Magic Shoe này, về cái chúng ta đang tập trung phát triển về cái này. Thì trong cái Magic Shoe này ấy, thì cái việc mà chúng ta làm, đây là chúng ta đang là cái mảng marketing. Thì marketing này ấy, thì một ngày ấy, thì chúng ta có thể nhận được cái phần trăm là từ 0,3 đến 1% trên một ngày về lợi nhuận. 그래서 매직 슈즈 프로젝트는 올해 2023년 3월에 시작이 됐어요. 3월에 시작이 돼서 한국은 한국대로 지금 계속 한국 전산, 한국 마케팅이 돌아가고 있어요. Và cái Magic Shoe này ấy, thì là phát triển vào tháng 3 2023, hiện tại thì đang triển khai tại Hàn Quốc. 지금 이제 분위기가 굉장히 좋아요. 한국에 엄청 이제 사람들이 많이 모이고 있는데 이번에 저희가 A팀이 들어오면서 글로벌 마케팅을 시작을 합니다. Và cái Magic Shoe này thì đang triển khai ở Hàn Quốc, thì đang đón nhận được rất nhiều những cái hưởng ứng, và bây giờ là A-Team chúng ta tham gia vào thì là đơn vị cùng nhau phát triển cái toàn cầu. 그래서 일단은 저희는 이제 이것도 이제 새로운 프로젝트인데, 이제 나온 새로운 프로젝트인데, 이 모든 일정들이 지금 나와 있는 일정들이 지난주 7월 17일 날 폴리곤 메인넷이 열렸고,
메인넷. mainnet. 지난주 월요일 폴리곤 메인넷이 열렸고 18일 날 BSC 그 이제 IDO를 진행을 했고 20일 날 MEXC 상장을 했어요. 이런 것들을 지난주 월, 화 이렇게 이제 지난주 쭉 진행을 했는데 새로운 프로젝트라는 거예요. Vì cái này nó rất là mới để marketing cũng là mới để chạy từ tuần trước. Bắt đầu từ tuần trước là cái ngày 17 tháng 7 này thì là ra cái mainnet này. Ngày 18 thì là IDO này trên cái BSC này và ngày 20 là list lên sàn MEXC. 그래서 이제 막 시작한 프로젝트인데 이 홍보나 커뮤니티 관리를 굉장히 잘해서 굉장히 지금 반응들이 좋습니다. 이 커뮤니티나 뭐 근데 보면 BSC 보면 Thì 스테이션 là khi mà cái đơn vị mà truyền thông ấy, cái ở trên cái BSC này nó truyền thông rất là mạnh nên là cái hưởng ứng rất là lớn từ cộng đồng. 그래서 저는 이제 그 저희 회사가 그랑프리 월드가 이제 이노테이랑 합친 이유도 이 회사가 진행하는 모습을 보니 굉장히 안정적이에요. 보면 보상 플레이나 모든 것들이요. 물류 기준이다 보니까 엄청나게 안정적입니다. 근데 이제 이런 이노텍이 진행하는 걸 보니까 아 정말 이제 오랫도록 안정한 기업이다라고 해서 이제 손을 잡게 됐어요. Bởi vì là khi mà cái nền tảng Grand Free World mà hợp nhất với cái công ty mẹ là Enotech này thì với cái chính sách về trả thưởng tất cả mọi cái thì phía công ty thấy được đó là cái nền tảng mà sẽ phát triển lâu dài, an toàn, phát triển lâu dài ở đây. 그래서 어쨌든 저희는 이제 폭발적인 유저를 만들고 정말 이제 글로벌로 펼쳐나가야 되는 저희의 역할은 마케팅이잖아요. 완전히 유저를 확산을 시켜야 되는. 그래서 마케팅 쪽에서는 크게 두 가지로 되어 있어요. 하루 채굴 수익이 맥스 1%. 아까 봤던 신발을 사면 하루 맥스 1%의 채굴 수익을 가져갑니다. Đó, chúng ta đang marketing về cho cái nền tảng Magic Shoe này thì vừa chúng ta thấy ta mua cái giày đó thì một ngày chúng ta nhận lợi nhuận từ 0,3 đến 1%, tối đa là 1%. 언제까지냐면 2년이 기본 계약이에요. 2년. Bởi vì là cái hợp đồng là 2 năm. 그리고 연장을 하면서 최대 10년까지 연장을 할 수가 있어요. Và chúng ta có thể gia hạn là tới 10 năm. 그럼 가만히 생각해 보면 그 아까 매직 슈즈 신발 봤잖아요. 매직 슈즈 신발 하나 구매를 했는데 데일리로 0.3%에서 한 1% 정도가 올라오거든요. 데일리로 2년 동안 맥스이긴 하지만 그 상품 중에서 제일 비싼 상품 그 다음에 이제 제일 관리를 잘했을 때 그렇게 했을 때 이제 맥스로 1%이긴 하지만 어찌됐든 월 30%예요. 월 30%가 2년 계약이에요. Bởi vì sao? Tại sao nó an toàn? Bởi vì là khi chúng ta nhìn, tức là khi cái đôi giày chúng ta vừa xem mua đôi giày ấy, mua giày nếu mà cái giá trị lớn ấy, thì được nhiều lợi nhuận nhiều, nhưng mà chỉ mắc là 1% trên một ngày thôi, thì một tháng được 30%. Và hợp đồng với cái phía đây là 2 năm, đã nhận liên tục cho xuyên suốt trong 2 năm như vậy thì nó sẽ rất là dài. 이거는 맥스니까 예를 들어서 그냥 뭐 예를 들어서 한 0.5%라고 생각을 해요. 0.5%다. 그러면 한 달에 15%거든요. 15%가 2년 동안 신발 한번 구매를 하면 2년 동안 쭉 나와요. MCT가. Đó. Chỉ đơn giản và bình quân là lấy 0,5% thôi. 0,5% khi chúng ta mua đôi giày đó về. Cái thời hạn là 2 năm cơ mà. Thời hạn 2 năm. Thế nên là cái 2 năm đó thì mỗi một tháng là được 15% rồi. 그래서 굉장히 지금 한국에서도 신발을 더 비싼 신발 그리고 더 채굴 수익이 높은 신발 이런 것들을 이제 구매하시는 분들이 지금 계속 나오고 있거든요. Vì Hàn Quốc bây giờ người ta đang mua những đôi giày giá trị lớn và mua đôi giày mà nó ra lượng khai thác lớn, họ đang tập trung mua cái đôi giày đó. 이렇게 이제 신발 구매했을 때 기본적으로 얻는 이 채굴 수익이 있고 그 다음에 아까 1대에서 15대까지 받는 채굴 리워드가 있었잖아요. Khi chúng ta mua giày ấy, ngoài cái việc mà chúng ta vận động được ra cái lãi cố định này rồi ấy, thì được thêm một cái phần nữa là cái phần giới thiệu đó, cái phần thưởng về cái hệ thống đó. 신발을 샀을 뿐인데 나도 이렇게 그 채굴 수익을 얻고 그 다음에 1대에서 15도까지 이렇게 올라오는 5, 4, 3, 1 그것도 얻어요. 근데 거기에 이제 저희 마케팅 보너스가
거의 확정이 됐습니다. 마케팅 보너스가. Đó. Thì là ngoài cái việc mà chúng ta được sở hữu cái NFT ra, nhận được cái cố định ra, thì chúng ta phát triển hệ thống được nhận tới đời thứ 15 theo cái phần trăm vừa rồi chia sẻ từ 5% đến 1% đó ấy, thì là một cái đã được xác nhận trong cái marketing rồi. 한국과는 달라요. 다른데 내일 저희 11시에 개발사, 그다음 내일 2시에 이제 이노텍을 2시에 이제 방문을 하게 되면 이 마케팅 보상은 이제 거기에 계신 사업자분이 이제 자세하게 설명을 해줄 거예요. Ngày mai chúng ta sẽ đi thăm cái đơn vị về phát triển này, xong rồi 2 giờ chiều sẽ gặp được trực tiếp chủ tịch ở phía công ty này và sẽ có cái bộ phận marketing sẽ chia sẻ hơn cụ thể về cái chính sách marketing. 당연히 이것도 그냥 전체적인 지금 현재 상황입니다. 전체적인 현재. Đây là tổng quan toàn bộ cái tình hình hiện tại bây giờ. tổng quan. 그래서 이것만 해도 사실 충분한 수익인데 사실 마케팅 보너스도 아주 강력하면서도 저희의 이제 마케팅 보너스 기준은 뭐냐? 무조건 1순위가 안정적인 거예요. 너무 이제 아무 활동도 하지 않았는데 점점점 늘어나는 그런 이제 과부하를 싫어하고 약간 물류 개념. 신규 매출이 일어나면 거기에 대해서 돌려드리고 굉장히 안정적이면서도 또 이제 역시 강력하게 지금 준비를 해놨죠. Và phía cái xây dựng cái chính sách marketing ấy thì phía công ty xây dựng một chính sách nó phải bền vững, tức là cái việc mà không có cái hoạt động gì mà chi trả rất nhiều như vậy nó sẽ bị quá phần chi, là sẽ ảnh hưởng cái nguy hiểm về vấn đề về cái hệ thống. Nên là công ty là sao cân đối để xây dựng hệ thống làm sao để cho nó an toàn. 그래서 일단은 저도 이제 매직 슈즈가 저도 아직 익숙하지가 않아서 공부를 많이 해야 돼요. 지금 상품 종류 뭐 어떻게 되는지 보상 이런 것도 이제 저도 공부를 많이 해야 되는데 계속 이제 매직 슈즈만 얘기할 게 아니라 전체적인 그림을 한번 보셔야 되고 매직 슈즈 안에서도 지금 이제 첫 번째 프로젝트의 첫 번째 팀이니까 내일 가면 회장님이 아주 좋아하실 거예요. Vì sao? Bởi vì là bản thân của bác Scotty cũng vậy. Bây giờ về cái Magic Shoe này cũng là mới, nên là cũng phải tìm hiểu rất là nhiều, hàng ngày phải tìm hiểu rất là nhiều để biết được nó, vì có rất nhiều cái nội dung của nó. Và cái việc chúng ta không chỉ nhìn vào đây mà còn phải nhìn về tổng quan về toàn bộ cái nền tảng công ty. Cái Magic Shoe là một cái phần nhỏ của cái nền tảng công ty thôi. 이상입니다. Đã kết thúc. 뭐 자세한 부분은 이제 내일도 있고 모레도 있고 계속 있으니까 자세한 부분들은 하나하나 알아가시기 바라고. 못해봐 맞아 못해봐. Và cái nội dung ấy thì mình sẽ nghe ngày hôm nay, ngày mai thì mình sẽ hiểu dần. Một buổi mình nghe mình sẽ chưa hiểu ngay đâu. 제일 먼저 준비되는 게 베트남이니까 베트남을 중심으로 한 가지가 글로벌 마케팅이 8월 달에 나온다. Một cái điều nữa ở đây ạ, là cái chính sách phát triển marketing toàn cầu ấy là bắt đầu từ tháng 8 này. 글로벌 플랜 나올 때 준비된 베트남 A팀이 글로벌 첫 번째다. Và khi mà hoàn thành về cái chính sách về marketing rồi ấy, thì A-Team sẽ là đội nhóm đầu tiên để phát triển toàn cầu. 그만큼 중요하고 임무가 막중하다. Vì thế là một cái điều rất là quan trọng và rất là điều tuyệt vời cho chúng ta. 못해봐 해야지 못해봐. khẩu hiệu mình hô khẩu hiệu của 23 gì chứ. 그래서 여러 가지로 회사에서도 지원 많이 할 거니까 파이팅 합시다. Chúng ta sẽ cùng hô một khẩu hiệu là fighting, cố lên. 지원 많이 할 거예요. 올해 23 A-Team Việt Nam, 23 Việt Nam Hàn Quốc, 23 Fighting. Ok. Bây giờ mình thuộc bài xong rồi mình hô bác không theo. 2, 3. 그럼 이거 해야지. 영상으로. 하이바 뭐라고? 하이바. 하이바 하이바 하이바